Thư tình gửi một người, Trịnh Công Sơn. Không hiểu em sẽ có lời nguyện cầu nào trong những lần anh vắng mặt. Em sẽ nói gì với anh đã không còn đối diện với em. Những dấu tích anh còn để lại đó cùng khắc. Anh sẽ bắt đầu ca tụng một bóng nắng mang tên em. Và tất cả đều cuộc đời còn ca tụng mãi theo anh. Ôi, nếu một lần nào sự sống sẽ mất, thì anh sẽ mang theo những gì đã một lần vong thân trong anh. Ngồi ở bên hiên, anh nhớ tới em rất nhiều từ buổi chiều bóng nắng. Một mình anh đã ngồi lại hát lại bản Mưa Hồng mà em đã giận anh trong những ngày ở Huế. Bản nhạc hát đi nghe hơi buồn. Anh gọi tên em cho những ngày giao du rừng núi này của anh. Ôi, xin những vách núi hãy du lại tha thiết như một lời khẩn cầu để vang vọng trong muôn đời sau. Em ơi, suối vẫn chảy cho mòn đá, mưa vẫn xuống cho ẩm mục cỏ mây, người vẫn gọi người cho tàn hơi. Sẽ còn gì ngoài những tàn tích buồn bã câm im? Anh nghĩ về em như đang nghĩ về một đám mây bồng bềnh trên đời anh. Đám mây của những ngày anh đi qua những cao nguyên, những đèo sâu và mưa ướt. Đám mây che khuất những phiền muộn, lo âu. Đám mây ở mãi trong thung lũng hoang vu nhìn đời ở đó, mà bao lần đi qua trở lại anh vẫn còn nhìn thấy. Anh nghĩ tới tóc em, những sợi tóc dài rất đẹp. Anh mơ như một dòng sông làm bằng những sợi tóc tơ bay đầu gió. Ôi, dòng sông cho những ước mơ trôi đi, trôi đi. Bờ sông thì vẫn còn có những hàng cây. Những hàng cây vẫn trôi đi như một dòng nước chảy mãi. Và những màu lá xanh đỏ của mỗi ngày, của mỗi tháng, của mỗi năm. Em ngồi đó nhìn mây với giấc mơ nào đã biến thành sương khói. Hãy ngước mắt lên cho anh nhìn. Mây sẽ kết trên vùng tóc đó. Anh đã viết như thế trong bài hát Còn Tuổi Nào Cho Em. Có bằng lòng thế không? Hãy kể cho anh nghe bằng một giọng nói nhỏ, âm thầm như dòng nước chìm sâu chảy qua những miền ăn năn của một loài rong rêu mang thân phận đen đui nào đó như anh. Hãy kể cho anh nghe những gì đã đi qua trên dòng sông đó và trên những con đường lá non xanh mấy mùa. Anh nhớ từng lá cây rất nhỏ, nhớ từng bước chân sải dài trôi đi. Anh sẽ về đó để một lần nhìn thấy em đi như lụa là sao động. Ôi, một dòng sông mà nước nguồn sẽ lại về dâng đầy lại. Đêm đã đuổi chiều đi, em bảo anh viết thật dài cho em, nhưng những dòng chữ không thể nào dài bằng nỗi nhớ được.